Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình nhận được con Acer Aspire V5 series nha các bạn. Con này là Core i5. Hiện trạng của con này là lên hình một chút xíu là tắt nha các bạn. Lên hình rồi tắt. Rồi bây giờ mình sẽ mở máy và mình sẽ cho các bạn xem. Nó lên hình một chút xíu là nó tắt nha các bạn. Rồi, mình cắm nguồn nha các bạn. Đó, các bạn quan sát. Rồi bây giờ mình sẽ kích nguồn. Rồi các bạn thấy lên hình. Rồi máy tắt nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ cho các bạn xem cái cục cấp dòng nha các bạn. Đó, các bạn xem sẽ dễ nhìn hơn. Rồi các bạn quan sát đồng hồ cấp dòng của mình nha các bạn. Đó, bây giờ mình sẽ cho các bạn dễ quan sát hơn. Rồi đó, các bạn thấy là máy đã nhảy dòng nha các bạn. Đó. Rồi máy lên hình nha các bạn. Đó, các bạn quan sát là đồng hồ dòng đang nhảy này các bạn. Lên một tí xíu là nó sẽ tắt nha các bạn. Đó, các bạn thấy là máy đã tắt. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo men ra nha các bạn. Và mình sẽ kiểm tra sửa chữa. Rồi sau khi mình tháo cái men ra nha các bạn. Ở dòng này thì mình trước tiên mình sẽ fix hai con béo trước nha các bạn. Mình sẽ xử lý hai con béo trước để xem như thế nào nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành tháo từng con béo rồi mình sẽ chép nha các bạn.
Rồi tiến hành mình sẽ xử lý con boss này nha các bạn. Đó, và con boss phía bên đây nha các bạn. Rồi. Rồi, sau khi mình chép xong nha các bạn. Bây giờ thì mình gắn vào. Rồi, tới con bên này nha các bạn. Bây giờ mình sẽ bóc tiếp con bên này ra. Rồi, tiến hành mình sẽ gắn con này vào nha các bạn. Sau khi mình chép xong. Rồi, tiến hành mình sẽ vệ sinh nha các bạn. Vệ sinh hai con BIOS vừa chép xong. Sau đó mình sẽ tiến hành ráp vào để thử nha các bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ ráp vào và mình sẽ thử nha các bạn, xem như thế nào. Rồi, bây giờ mình sẽ đặt cái main vào nha các bạn. Vào trong máy và bắt đầu mình sẽ siết ốc. Sau đó mình sẽ mở máy và cho máy chạy vào WinPE nha các bạn, xem máy có bị tắt hay không nha các bạn. Sau khi mình vừa phích lỗi hai con BIOS nha các bạn. Rồi mình sẽ gá sơ cái máy vào nha các bạn. Rồi mình cố định vài con ốc nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ mở máy, cho máy chạy vô WinPE thử nha các bạn. Rồi các bạn quan sát cái đồng hồ dòng của mình nha các bạn. Rồi tiến hành mình sẽ cắm nguồn. Rồi máy lên hình nha các bạn. Rồi máy đang boot vào USB.
Rồi như vậy máy đã vào WinPE nhé các bạn, và không bị tắt nữa. Cái ban lúc đầu nó là khi mình mở máy nó lên hình là nó sẽ tắt nha các bạn, lên hình nó sẽ tắt liền, mình không chạy vào Win được. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ test vào WinPE cho các bạn xem là máy đã hoạt động vào Win không bị tắt nha các bạn. Rồi video chia sẻ về cái ban chạy tắt của con Acer V5 nha các bạn của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.